Xin chào các bạn. Các gam màu như rêu, rượu vang, hồng và tím là những gam màu mang lại phong cách thời thượng và trẻ trung trong mùa thu đông năm nay. Và những gam màu này không chỉ được ưa chuộng trên các sàn diễn thời trang mà đặc biệt còn lên ngôi trong các phong cách trang điểm hàng ngày. Và ngày hôm nay thì Thùy Linh sẽ chia sẻ với các bạn các bước để trang điểm với tông màu xanh rêu. Linh sử dụng các sản phẩm để tạo lớp nền trong suốt kết hợp cùng với bảng màu mắt má thời trang của Ménard Goupil. Đây là dòng sản phẩm trang điểm được mệnh danh là người tình trang sức với các thiết kế vô cùng sang trọng và tinh tế. Đặc biệt, sản phẩm có chứa các thành phần chống lão hóa và dưỡng ẩm tự nhiên sẽ giúp nuôi dưỡng và bảo vệ làn da trong suốt quá trình trang điểm. Với các thành phần như axit hyaluronic, nhân sâm và các hạt phấn thế hệ mới có cấu trúc siêu mịn, có khả năng khuếch tán ánh sáng sẽ là sự lựa chọn hoàn hảo để giúp chúng ta có được một lớp trang điểm thật là hoàn hảo. Và ngay bây giờ thì Linh và các bạn sẽ cùng nhau bắt đầu nhé! Sau khi làn da được làm sạch, sử dụng nước cân bằng độ ẩm và sữa dưỡng Saranari giúp cung cấp độ ẩm, dưỡng chất cho da, bảo vệ làn da trước khi trang điểm. Lấy một lượng vừa đủ kem lót Goupil ra mu bàn tay, dùng bông tản đều kem lót theo chiều từ trong ra ngoài, từ dưới lên trên bằng các đường tản ngắn liền tay. Lấy một lượng vừa đủ kem nền dạng lỏng Goupil ra mu bàn tay, tản đều theo cách tản của kem lót. Sử dụng phấn nền dạng nén Goupil, biết bông phấn lấy một lượng vừa đủ, tản đều theo chiều từ trong ra ngoài, từ dưới lên trên bằng các đường tản ngắn và liền tay. Miết bông phấn để lấy một lượng vừa đủ phấn bột Goupil, tản đều và dặm nhẹ khắp khuôn mặt. Dùng chì kẻ lông mày Auto Step. Đầu tiên tạo khuôn lông mày, sau đó tản phủ đều lông mày. Sử dụng set trang điểm mắt má Goupil. Bước 1, dùng cọ tản đều màu má 1 lên toàn bộ vùng xương chân mày và bầu mắt. Bước 2, dùng ngón tay giữa tản đều màu mắt 1 dạng sáp lên vùng bầu mắt, mí mắt trên và dùng cọ đầu nhỏ để tản đều cho vùng mí mắt dưới. Bước 3, dùng cọ tản đều màu mắt 2 màu be vàng lên vùng bầu mắt, mí mắt trên và mí mắt dưới. Bước 4, dùng cọ nhỏ nhấn màu mắt 3 màu xanh rêu vào vùng mí mắt trên. Dùng chì kẻ mắt Auto Step kẻ sát chân mi để tạo chiều sâu cho đôi mắt. Sử dụng kẹp mi để kẹp cong mi. Sử dụng mascara chuốt đều cho hàng mi, mi trên và mi dưới. Dùng cọ tản đều màu má 2 lên vùng má, tản đều từ gò má ra mang tai. Tô điểm cho đôi môi bằng một chút son nhẹ.